Bấm huyệt trị đau đầu thái dương. Chào bạn. Đau đầu ở vùng thái dương là kiểu cơn đau xảy ra với khá nhiều người. Tuy là một chứng bệnh khá phổ biến, song lại không được nhiều người hiểu rõ và đầy đủ về nguyên nhân cũng như cách chữa trị thích hợp. Trên thực tế, chứng đau đầu thái dương có thể bị gây nên bởi nhiều nguyên nhân khác nhau. Sau đây là một số nguyên nhân thường gặp của chứng đau đầu vùng thái dương. Cụ thể, những nguyên nhân bệnh lý như một số bệnh mãn tính. Đau đầu cũng có thể là triệu chứng của nhiều căn bệnh mãn tính như tiểu đường, lupus ban đỏ, đau xơ cơ, vân vân. Do đó, nếu bạn thường xuyên đau đầu, điều đầu tiên cần thực hiện là đi khám cẩn thận tại bệnh viện để được làm các xét nghiệm cần thiết và thực hiện theo chỉ định của bác sĩ. Bệnh Hoắc Tông. Bệnh Hoắc Tông là tình trạng viêm động mạch toàn thân nhưng chỉ có biểu hiện khu trú chủ yếu tại động mạch thái dương và do vậy mà nó gây đau chủ yếu ở vùng thái dương. Bệnh Hoắc Tông là căn bệnh có thể gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm cho thị giác. Cụ thể là nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời, các tế bào thần kinh ở võng mạc cũng như các tế bào thần kinh thị giác khác sẽ bị tê liệt và hậu quả là mù vĩnh viễn. Viêm xoang. Viêm xoang có nhiều triệu chứng, trong đó cũng thường có các triệu chứng đau đầu, kể cả đau đầu trước trán và đau đầu thái dương. Trên thực tế, có tới 90% các trường hợp bị viêm xoang phải chịu đựng các cơn đau đầu. Trong đó, viêm xoang, đặc biệt là xoang sàng và xoang trán thường gây đau đầu vùng thái dương. U não. Đúng là có thể nói ai cũng có thể từng bị đau đầu ít nhiều. Nhưng nếu bạn bị đau đầu dai dẳng nhiều tháng mà không thuyên giảm thì đây cũng có thể là dấu hiệu cảnh báo của khối u trong não. Các triệu chứng như đau đầu dữ dội ở các mức độ chưa từng thấy trước đây, vân vân là những triệu chứng cần phải được xem xét kỹ. Thiếu máu não. Tình trạng thiếu máu não nghiêm trọng cũng thường gây đau đầu vùng thái dương. Tuy nhiên, trên thực tế cũng có nhiều trường hợp thiếu máu não gây đau đầu vùng thái dương có kèm theo các chứng chóng mặt, mệt mỏi, vân vân, một biểu hiện của tình trạng thiếu sắt. Đối với những trường hợp này, có khi chỉ cần bổ sung sắt là khỏi bệnh. Chứng đau nửa đầu migraine. Chứng đau nửa đầu migraine cũng còn được gọi là đau đầu vận mạch hoặc rối loạn vận mạch não. Đây là một tình trạng bệnh lý có tác động rất xấu tới sức khỏe và chất lượng cuộc sống của người bệnh. Tuy nhiên, may mắn là căn bệnh này thường không nguy hiểm đến tính mạng, ngoại trừ thể đặc biệt là có biến chứng thần kinh. Tỷ lệ phụ nữ mắc bệnh đau nửa đầu migraine nhiều gấp 3 lần so với nam giới và thường gặp ở độ tuổi dưới 45. Đau đầu vùng thái dương gây nên bởi bệnh đau nửa đầu migraine có dấu hiệu đáng chú ý là tuy đôi khi cũng có thể lan đến cả hai thái dương, nhưng thường là không đau đồng thời cả hai bên thái dương mà chỉ đau đầu thái dương bên này hoặc thái dương bên kia. Bên cạnh những nguyên nhân bệnh lý, đau đầu vùng thái dương còn bị gây nên bởi những nguyên nhân khác như căng thẳng thần kinh. Việc thường xuyên lo lắng và căng thẳng có thể dẫn tới tình trạng đau nhức đầu, đau nửa đầu, đặc biệt là tình trạng stress kéo dài chính là một trong các nguyên nhân chủ yếu gây đau đầu mãn tính. Cơ thể bị mất nước, thiếu nước thường xuyên. Việc uống quá ít nước cũng rất có thể dẫn đến đau đầu. Khi cơ thể bị thiếu nước, lượng máu cấp lên não cũng bị hao hụt và oxy cấp cho não cũng bị thiếu. Thiếu máu não mà đặc biệt là tình trạng thiếu oxy cho não chính là căn nguyên quan trọng của các tình trạng đau đầu. Biến động tỷ lệ hormone. Hiện tượng này rất dễ quan sát ở phụ nữ. Sự giảm tỷ lệ hormone estrogen ngay trước kỳ kinh có thể gây ra tình trạng đau nhức đầu ở một số người. Ngoài ra, chứng đau đầu dai dẳng cũng thường xảy ra với các phụ nữ sau sinh, phụ nữ thời kỳ tiền mãn kinh. Rối loạn nhịp sinh hoạt. Một tình trạng mà cũng không có ít người vô tình không để ý khi có nhịp sinh hoạt, ăn, ngủ, nghỉ không ổn định trong thời gian dài. Tình trạng rối loạn đồng hồ sinh học là một trong các vấn đề gây ra chứng đau nhức đầu dai dẳng. Uống nhiều chất kích thích. Uống nhiều đồ uống chứa nhiều chất kích thích, chẳng hạn như cà phê, đồ uống có độ cồn cao, vân vân, quá nhiều và liên tục trong thời gian dài sẽ gây nên tình trạng căng thẳng, đau đầu. Vậy, điều trị chứng đau đầu vùng thái dương như thế nào? Trong mọi trường hợp, nếu bạn thường xuyên bị đau đầu, điều đầu tiên cần thực hiện là đi khám cẩn thận tại bệnh viện để được làm các xét nghiệm cần thiết và thực hiện theo chỉ định của bác sĩ. Bởi như trên đã nói, đau đầu có khi chỉ là những chứng đau bình thường, rất ít xảy ra và cũng nhanh chóng khỏi bệnh. Nhưng cũng có khi, nhất là đối với các trường hợp đau thường xuyên, dai dẳng hoặc đau kịch liệt thì rất có thể đó là biểu hiện của những tình trạng bệnh lý nặng cần được thăm khám và can thiệp y tế thỏa đáng và kịp thời. Việc chữa trị các căn nguyên gây đau đầu thái dương
tùy thuộc vào từng trường hợp cụ thể mà ta có thể áp dụng các liệu pháp can thiệp chữa trị cụ thể, có thể bằng Tây y hoặc Đông y hoặc kết hợp cả hai. Có những trường hợp phải can thiệp rất sâu bằng dao kéo, nhưng cũng có những trường hợp khác thì chỉ bằng những biện pháp đơn giản cũng hoàn toàn khỏi bệnh, như điều chỉnh lối sống liên quan đến ăn, uống, ngủ, nghỉ, vân vân và bổ sung các chất vi lượng, chẳng hạn sắt, rồi tập yoga, võ dưỡng sinh, đi bộ hay bơi lội, vân vân. Trong Đông y, để điều trị các chứng đau đầu cũng như đau đầu thái dương cũng có rất nhiều liệu pháp chữa trị rất có hiệu quả, từ các bài thuốc nam, thuốc bắc đến các bài xoa bóp, bấm huyệt, châm và cứu hay các bài tinh dầu, vân vân cũng đã được áp dụng từ cả ngàn năm nay, đặc biệt là ở các nước phương Đông, trong đó có Việt Nam. Trong khuôn khổ video này, tôi xin giới thiệu với bạn một bài xoa bóp bấm huyệt chữa đau đầu thái dương rất đơn giản mà rất hiệu quả. Hy vọng rằng nó cũng sẽ giúp bạn vượt qua được những cơn đau đầu hành hạ, giúp bạn cắt cơn đau và giúp cơ thể nhanh chóng lành bệnh. Bạn có thể áp dụng nó trong thời gian chờ đợi thăm khám bác sĩ, cũng như áp dụng nó để hỗ trợ các quá trình điều trị, cho dù bạn đang áp dụng các liệu pháp khác. Xin lưu ý là bài này không áp dụng cho phụ nữ có thai. Bạn hãy chú ý theo dõi và cùng thực hành với tôi. Trước hết, cũng như đối với mọi chứng đau đầu khác, mỗi khi có các cơn đau đầu vì bất cứ lý do gì, bạn hãy nhanh chóng bấm lên huyệt hợp cốc để giảm đau. Bạn có thể xem lại huyệt hợp cốc trong video LI4. Huyệt hợp cốc là huyệt thứ tư nằm trên kinh thuộc dương minh đại trường. Cách xác định vị trí huyệt hợp cốc rất đơn giản. Bạn chỉ cần khép ngón trỏ và ngón cái sát vào nhau như thế này thì huyệt hợp cốc nằm ở điểm nổi lên cao nhất này. Trong Đông y, huyệt hợp cốc còn được gọi là huyệt cắt cơn đau, thường được sử dụng trong châm cứu, xoa bóp và bấm huyệt, điều trị các chứng như đau đầu, đau mắt đỏ, chảy máu cam, ngạt mũi, đau răng, mắt sưng, họng sưng, vân vân, rồi các chứng liên quan đến hệ thần kinh, hệ vận động, các chứng cảm mạo, các chứng trong phụ khoa, sản khoa, vân vân. Về cách bấm huyệt hợp cốc, trong trường hợp đau đầu, ta dùng phương pháp bấm sâu với lực bấm mạnh lên huyệt. Bạn hãy dùng đầu ngón cái của tay này bấm lên huyệt hợp cốc của tay kia với một thế bấm chắc chắn như thế này. Lực bấm mạnh gây nên một cảm giác đau, rất đau và đau với khả năng chịu đau của bạn. Bạn hãy bấm như vậy với mỗi cú bấm kéo dài khoảng từ 10 đến 15 giây, rồi nhả tay ra và ngay lập tức day nhẹ lên huyệt cũng trong vòng khoảng 10 đến 15 giây. Lặp đi lặp lại như vậy vài lần, tức khoảng 3 đến 5 lần rồi đổi tay. Dùng ngón tay cái của tay này bấm sang huyệt hợp cốc của tay kia, cũng với kỹ thuật và thời gian bấm tương tự. Sau khi bấm lên hai huyệt hợp cốc trên hai tay, cho dù bạn đã đỡ đau nhiều hay ít, bạn hãy chuyển sang bấm lên huyệt phong trì. Bạn có thể xem lại huyệt phong trì trong video GB20. Huyệt phong trì là huyệt thứ 20 nằm trên kinh túc thiếu dương đẩm. Cách xác định vị trí huyệt phong trì cũng rất đơn giản. Ta có thể tìm cả hai huyệt phong trì một lúc. Muốn vậy, bạn chỉ cần cúi đầu, các đầu ngón tay ôm phía sau đầu. Hai đầu ngón tay cái trượt lên phía sau xương chẩm từ trên xuống, rồi di chuyển đến chỗ lõm phía dưới. Đây chính là hai chỗ lõm phía dưới xương chẩm nằm ở hai bên phía sau đầu như thế này. Ấn vào chỗ lõm này, bạn sẽ có cảm giác tê nhức đặc biệt. Đó chính là vị trí của huyệt phong trì. Ta có hai huyệt phong trì nằm đối xứng nhau hai bên phía sau đầu như thế này. Trong Đông y, huyệt phong trì được sử dụng để điều trị các bệnh về phong, trị tất cả các chứng nhức đầu do phong hàn, phong nhiệt, phong thấp hay do can dương hỏa bốc lên. Các kỹ thuật được áp dụng ở đây như kim châm, cứu ngải, cạo gió hay xoa bóp, bấm huyệt, vân vân đều cho kết quả rất tốt. Ở video này, tôi sẽ hướng dẫn bạn áp dụng kỹ thuật đơn giản và dễ áp dụng nhất đối với huyệt phong trì là bấm huyệt để trị đau đầu thái dương. Để bấm lên huyệt phong trì, bạn có thể nằm hoặc ngồi trên một chiếc ghế tựa vững chắc. Ở cả hai tư thế ngồi hay nằm, bạn đều có thể ngửa đầu ra phía sau và hai đầu ngón tay cái sẽ bấm lên huyệt từ dưới lên như thế này.
Cách bấm có hiệu quả nhất ở đây là bấm sâu. Bấm sâu liên tục trong vòng 10 đến 15 giây, rồi nhả tay ra và nhanh chóng day lên huyệt, nhưng không bằng hai đầu ngón tay cái như khi bấm sâu, mà bằng 2 phần ngang của đầu ngón tay cái như thế này. Day nhẹ như vậy liên tục, cũng trong vòng 10 đến 15 giây. Lặp đi lặp lại chu kỳ bấm sâu và day như vậy nhiều lần, kéo dài khoảng từ 3 đến 5 phút là đủ cho một buổi bấm huyệt chữa bệnh. Nếu bạn có nhu cầu, bạn có thể lặp lại bài bấm huyệt này lên cả các huyệt hợp cốc và phong trì với các kỹ thuật và thời gian kéo dài tương tự như trên sau vài giờ nữa. Không nên bấm lên một huyệt quá liên tục, tránh gây đau và tổn thương lên vùng huyệt được bấm. Để kết thúc buổi bấm huyệt như vậy, bạn cũng có thể bôi lên các huyệt nói trên một chút tinh dầu, chẳng hạn tinh dầu bạc hà. Chúc bạn khỏe. Cảm ơn bạn. Tạm biệt và hẹn gặp lại.